Câu chuyện bắt đầu vào năm 1990, một kỹ sư tên Wan đang lạc bước bên trong những căn phòng màu vàng với vô số những lối đi khác nhau giống như một mê cung. Đây được gọi là backrooms và cũng chính là chiều không gian ma quái sẽ xuất hiện xuyên suốt bộ phim. Wan chạy đến một bàn làm việc nằm giữa phòng và cố gắng liên lạc với đồng nghiệp bên ngoài, yêu cầu bọn họ giúp anh ta thoát khỏi nơi đáng sợ này. Thế nhưng phía bên kia dường như không có ai trả lời. Lúc này một con hải âu từ đâu bay thẳng vào phòng. Nghĩ rằng hướng đó có lối thoát, Wan bèn vội chạy đi tìm. Vừa ra đến hành lang, nhìn thấy xung quanh có những món đồ vật kỳ lạ, nằm lộn xộn không theo bất kỳ một quy luật nào. Chưa hiểu những thứ này có nghĩa gì, bất chợt cánh cửa đằng xa bỗng bật mở, một sinh vật khổng lồ từ từ bước ra. Wan hoảng hốt vội chạy về hướng ngược lại. Anh ta cố tìm đường thoát, nhưng lại vô tình đi vào một căn phòng bị khóa trái cửa. Chưa kịp quay đầu, sinh vật đáng sợ kia đã ở ngay sau lưng, lao đến cắn xé anh ta thành từng mảnh trong tiếng la hét đầy kinh hoàng. Bộ phim sau đó chuyển cảnh sang nam chính Clark, là một kiến trúc sư thất nghiệp, hiện đang làm chủ của một cửa hàng nội thất trong thành phố. Mặc dù đã cố làm đủ mọi cách để thu hút khách hàng, như việc tự mình đóng giả làm một thuyền trưởng để quay quảng cáo, thế nhưng số lượng người ghé đến cửa hàng ngày càng ít đi. Ngoài việc đau đầu nghĩ cách kiếm sống, Clark còn phải vật lộn với căn bệnh trầm cảm của mình, mỗi ngày đều phải đến gặp bác sĩ Mary để điều trị. Ông ta trước đây từng có một người vợ nhưng đã ly dị, do hai bên thường xuyên xung đột cãi vã vì vấn đề con cái. Mặc dù thời gian trôi qua đã lâu, nhưng sự việc này vẫn ám ảnh tâm trí của Clark, khiến ông không thể thoát khỏi những tổn thương tâm lý. Chuyện bắt đầu vào một hôm, Clark đang ngồi xem TV ở cửa hàng thì thấy đèn trên trần chớp nháy liên tục. Ông ta ngày hôm sau đã nhờ một ông thợ điện đến kiểm tra, thì phát hiện bên trong tủ điện xuất hiện những cái cầu dao kỳ lạ, nằm không theo một quy luật nào. Ban đầu Clark không suy nghĩ nhiều, nhưng đến tối hôm sau những chuyện kỳ lạ lại tiếp tục xảy ra. Chiếc TV đang chiếu phim, bỗng màn hình chuyển sang một khung cảnh, là một căn phòng màu vàng kỳ quái. Chưa hiểu chuyện gì xảy ra, chợt bóng đèn đằng xa lại chớp nháy liên tục. Clark tức giận bèn xuống tắt hết cầu dao, nhưng hoàn toàn không có gì xảy ra. Chỉ đến khi thử chạm vào những chiếc cầu dao kỳ lạ, thì đèn căn phòng ngay lập tức tắt ngấm. Clark nhìn thấy ở bức tường gần đó phát ra một tia sáng le lói. Ông ta bước đến thử chạm vào, bất ngờ cả cơ thể liền đi xuyên qua nó. Trước mặt Clark là một căn phòng màu vàng, đặt ở giữa là những món đồ nội thất chất chồng lên nhau. Ông ta hoảng hốt bèn chui qua lại bức tường, thì phát hiện bản thân đã lại quay về cửa hàng. Dường như hai không gian được kết nối với nhau bằng một cách thức bí ẩn nào đó. Nhận thấy không có nguy hiểm, Clark từ từ đi sâu vào trong để khám phá. Những căn phòng dần mở rộng thành nhiều hướng khác nhau. Đi được một đoạn, ông phát hiện một biển báo đặt ngay phía trước, nhưng chữ cái trên đó lại bị đảo ngược một cách kỳ quái. Ngoài ra còn có cả xác con chim hải âu đầu phim nằm chết gần đó. Lúc này có tiếng radio từ đâu phát ra, với giọng nói tổng hợp từ hàng chục ngôn ngữ khác nhau, xen kẽ một cách khó hiểu. Clark đi theo âm thanh, phát hiện nó phát ra từ một tấm bảng hiệu đặt giữa hành lang. Trên đó có một sợi dây nối liền qua căn phòng kế bên. Clark đi vào trong và tìm thấy một chiếc túi đựng vật dụng của một nhân viên tên Wan, chính là anh chàng xấu số ở đầu phim. Ngoài ra còn phát hiện một cái lỗ kỳ lạ in trên tường. Vì tò mò nên Clark bèn chui vào trong, đi đến một căn phòng khác. Tại đây có một vài chiếc giày bị dính trên sàn, kèm theo một cái ghế bị gãy chân. Tất cả dường như đều không có bất kỳ ý nghĩa nào. Trong lúc đang hoang mang, bất chợt ở căn phòng vừa đi qua lúc nãy vang lên tiếng động, kèm theo một bóng đen lướt ngang qua. Clark giật mình vội bỏ chạy khỏi đó. Ông ta chui qua một cái lỗ, tìm thấy được tấm biển báo lúc nãy thì vô cùng vui mừng, vội một mạch lao thẳng qua bức tường để quay trở về cửa hàng. Tất cả đều diễn ra vô cùng nhanh chóng, khiến Clark hoang mang không biết những gì mình vừa trải qua là thật hay mơ. Tuy nhiên có một điều ông ta không biết, chính là hình ảnh của mình lúc ở bên trong những căn phòng đã bị một tổ chức bí ẩn ghi lại được. Vài ngày sau, Clark đã đến gặp Mary và kể cho cô ấy về những căn phòng kỳ lạ mà mình đã tìm thấy. Ông cho rằng không gian đó giống như một bộ não người và những vật dụng bên trong được tạo ra từ việc sao chép những ký ức méo mó. Clark sau vài lần đi vào trong đó khám phá, đã vẽ ra được một bản đồ khá rộng lớn. Ông ta vô cùng hào hứng muốn đưa Mary đến đó trải nghiệm, nhưng cô gái lại tỏ vẻ không tin những gì người đàn ông nói. Cảm thấy khó chịu, Clark liền bỏ về giữa chừng. Ông ta sau đó đến gặp hai người trợ lý của mình là Bobby và Kat, muốn đưa họ đi vào bên trong backrooms để quay phim mang về làm tư liệu bằng chứng. Cả hai ban đầu nghĩ rằng ông chủ của mình có vấn đề thần kinh nên đã tự tưởng tượng ra mọi thứ. Thế nhưng khi nhìn thấy ông ta đi xuyên qua bức tường trong cửa hàng, khiến bọn họ hoảng hốt không tin vào mắt mình. Hai người trợ lý sau đó cũng bước vào trong backrooms. Clark đưa bọn họ đến một căn phòng, nơi có một cái hố dựng đứng nối liền với cánh cửa phía bên dưới. Ông ta đã dành nhiều ngày để khám phá và chỉ còn mỗi nơi đó là vẫn chưa thể tiếp cận. Bobby sau đó được cử đi xuống cái hố. Các cảm thấy lo lắng cố gắng khuyên ngăn, thế nhưng cậu thanh niên rất hào hứng muốn biết bên dưới có gì. Sau khi đã cột chặt dây thừng quanh người, Bobby từ từ bò xuống bên dưới cái hố. Vừa đến nơi, một mùi hôi thối xộc thẳng vào mũi. Cậu thanh niên nhìn thấy những bộ quần áo chất đống, trong đó có cả chiếc áo mà cậu đã mặc vài ngày trước. Bobby sau đó nhìn thấy một lối đi dẫn qua căn phòng bên cạnh, nhưng trong ánh sáng lờ mờ, một sinh vật quái dị bất ngờ xuất hiện, khiến cậu ta kinh hãi vội một mạch chui qua lại cái lỗ để trèo lên.
tưởng rằng đã thoát được, thế nhưng khi vừa đến nơi chưa kịp thở phào, sợi dây thừng quấn quanh bụng bất ngờ bị thứ gì đó kéo ngược lại xuống bên dưới. Bobby sợ hãi cố bám chặt tay hai người kế bên, nhưng sau cùng vẫn bị lôi thẳng xuống cái hố. Lúc này chiếc giường cột sợi dây cũng bị kéo theo, đẩy Clark cùng Cát rơi theo xuống bên dưới. Khi đến nơi bọn họ nhìn thấy Bobby đã bị thứ gì đó lôi đi mất dạng, trên sàn vẫn còn một vệt máu chảy dài. Cát hét lớn gọi tên Bobby và đuổi theo sinh vật đã bắt cậu ta. Clark không cản được cô gái nên đành một mình tìm đường khác để trốn thoát. Ông ta sau một lúc băng qua vô số những căn phòng với hàng trăm món đồ vật kỳ lạ, cuối cùng đã đến một căn phòng có phần khác biệt. Ở giữa có đặt một cây thông Noel kèm theo những ánh đèn lấp lánh. Khi Clark vừa bước đến gần, một người đàn ông ngồi xe lăn bất ngờ hiện ra trước mặt, kế bên là một người phụ nữ tóc đỏ với thân hình dị dạng. Clark vô cùng khiếp đảm vội một mạch chạy khỏi đó. Sau một lúc chạy trốn, ông ta nghe thấy tiếng kêu cứu của cô trợ lý Cát. Cô gái đang ở phía bên kia bức tường, nhưng không biết làm cách nào để hai bên gặp được nhau. Clark loay hoay mà không để ý đằng sau có một thứ gì đó đang từ từ tiến lại gần ông ta. Chuyển cảnh nhiều ngày sau, tại nhà của nữ bác sĩ Mary, sự biến mất bí ẩn của Clark khiến cô ấy cảm thấy lo lắng, nhất là sau khi ông ta kể rằng mình vừa khám phá ra một chiều không gian đặc biệt. Mary vì thế đã quyết định đến chỗ cửa hàng của Clark, nhưng khi đến nơi thì thấy nó đã đóng cửa, bên trong vắng hoe không có một ai. Linh tính mách bảo nên cô gái bèn đi vào trong kiểm tra. Bước xuống tầng hầm, Mary nhìn thấy trên tường có hình một cánh cửa, kế bên là bản đồ Backrooms mà Clark đã dày công vẽ ra. Cảm thấy nghi ngờ, cô gái từ từ bước đến chạm tay vào cánh cửa, ngay lập tức liền bước vào bên trong Backrooms. Mary hoang mang nhìn xung quanh không có một ai. Cô lớn tiếng gọi tên của Clark với hy vọng ông ta vẫn còn sống. Sau một lúc mò mẫm trong mê cung, cô gái bắt gặp một bức tranh kỳ lạ được vẽ trên tường. Trong đó là hình một gã thuyền trưởng đang ăn thịt những nạn nhân nhỏ bé của mình. Trong lúc chưa biết ai đã vẽ bức tranh này thì bất ngờ Clark xuất hiện ngay đằng sau. Thì ra ông ta không những vẫn còn sống mà còn rất bình thản sau những gì đã xảy ra. Clark sau đó bước đến chỗ Mary rồi bất ngờ lao tới siết chặt cổ người phụ nữ khiến cô gái bất tỉnh ngay lập tức. Đến khi tỉnh lại, Mary phát hiện bản thân đã bị trói trên một cái ghế, trước mặt là Clark cùng với ba người lạ mặt khác. Tất cả bọn họ đều đứng yên giống như một con rối. Clark tự hào nói rằng mình đã quen với nơi này và giờ nó giống như ngôi nhà riêng tư của ông ta, giúp ông cảm thấy an toàn khỏi những áp lực bên ngoài. Nói xong Clark dùng dao cắt vào bụng ông lão ngồi kế bên, nhưng thay vì có máu túa ra thì chỗ vết thương lại chỉ có một lớp bột xốp màu trắng giống như bánh. Clark nói rằng những sinh vật này là phiên bản sao chép không hoàn chỉnh từ những người ở thế giới bên ngoài. Vì thế bọn chúng không có cảm giác và cũng không thể nói chuyện, chỉ giống như những con rối vô tri được dùng làm thức ăn. Clark sau đó mở cửa tủ lạnh, để lộ bên trong là cái xác của nữ trợ lý Cát. Thì ra cô gái xấu số cũng đã không qua khỏi. Mary nhìn cảnh tượng trước mắt vô cùng sợ hãi, cố cầu xin Clark thả mình ra khỏi đây. Tuy nhiên ông ta không hề quan tâm, liền cầm dao cắt phăng mái tóc đỏ của cô gái gần đó và đội lên đầu Mary để biến cô thành người vợ cũ của mình. Thì ra Clark muốn tái hiện lại khung cảnh gia đình trước đây để trút hết mọi đau khổ và chịu đựng mà ông ta đã giữ trong lòng suốt nhiều năm qua. Người đàn ông phủ nhận hết mọi lỗi lầm của bản thân, đổ mọi trách nhiệm cho người vợ cũ, cho rằng cô ta chính là nguyên nhân khiến cuộc hôn nhân tan vỡ. Tuy nhiên Mary không suy nghĩ liền khẳng định rằng chính tính cách nóng nảy, ích kỷ và rượu chè của Clark mới là thứ khiến ông đánh mất vợ của mình. Những lời thẳng thắn này như đánh thẳng vào trái tim của Clark, khiến ông nhận ra sự thật trần trụi bấy lâu. Clark sau đó tiến đến gần Mary và định gỡ trói cho cô gái, bất chợt những con rối xung quanh bỗng trở nên hoảng loạn. Từ phía cánh cửa, một sinh vật khổng lồ xuất hiện, chính là Clark phiên bản thuyền trưởng lúc quay quảng cáo. Nó bước đến nâng người đàn ông lên không trung, sau đó bất ngờ cắn chết ông ấy ngay trước mặt Mary. Cô gái sợ hãi vội bỏ chạy khỏi đó, nhưng con quái vật liền lập tức đuổi theo ngay đằng sau. Hai bên chơi trò trốn tìm và Mary sau một lúc mày mò, cuối cùng đã đến được một không gian kỳ lạ. Nhìn thấy hàng nghìn căn phòng backrooms nằm chồng chất lên nhau như một tòa chung cư. Cô gái sau đó leo lên một cầu thang, dẫn đến một căn phòng phía trên đầu. Mary nhận ra đây chính là cửa tiệm của Clark, nhưng nơi này hoàn toàn không có lối ra. Trong lúc còn đang hoang mang, thì con quái vật đã đuổi kịp đến nơi. Mary cầm một thanh gỗ đập vào chân của nó, khiến con quái vật lập tức ngã nhào ra sàn. Cô gái tranh thủ thời cơ liền bỏ chạy, nhưng vô tình lại tông trúng tấm bảng hiệu có gắn loa, khiến hệ thống báo động lập tức vang lên, kèm theo đó là những bình khí ga phun đầy khắp phòng. Con quái vật dù bị thương nhưng vẫn cố lao đến chỗ Mary. Cô gái mang ra một tảng đá trong túi, đập liên tục vào đầu con quái vật, sau đó chạy đến một khe hở gần đó để trốn. Con quái vật không thể đuổi theo vào trong nên chỉ biết đứng nhìn. Mary đi qua khe hở thì bắt gặp một nhóm nhà nghiên cứu đang mặc đồ bảo hộ. Bọn họ nhìn thấy cô gái thì vô cùng bất ngờ, bèn đưa cô ra bên ngoài và kiểm tra cơ thể. Sau khi chắc chắn mọi thứ vẫn bình thường, Mary cuối cùng mới được đưa đến gặp tiến sĩ Finn, người đứng đầu trong dự án nghiên cứu Backrooms. Thì ra tổ chức của ông ta đã sớm phát hiện ra không gian kỳ bí này và đã cử rất nhiều người vào bên trong để nghiên cứu và lập bản đồ. Thế nhưng sau tất cả, bọn họ vẫn không thật sự biết rằng Backrooms thực chất là thứ gì và nó có tất cả bao nhiêu tầng. Chỉ biết rằng không gian này vẫn đang liên tục sao chép những vật thể và con người ở thế giới thực.
Và nếu sự việc không dừng lại, một ngày nào đó ranh giới giữa hai không gian sẽ hoàn toàn biến mất. Backrooms sẽ thay thế hiện thực bằng bản sao méo mó của chính nó. Liệu rằng những lời tiến sĩ Phin nói sẽ thành hiện thực hay chỉ là giả thuyết? Hãy cùng chờ đón trong những phần tiếp theo. Bộ phim đến đây cũng đã hết. Bạn có suy nghĩ gì sau khi xem? Hãy để lại bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.